Xin chào các bạn, mình là Nhật Hào. Trong chuỗi video AI thật đơn giản này thì mình sẽ tiếp tục chia sẻ các bạn là làm sao khi mà chúng ta đã có một cái thành phẩm của Codex rồi á. Ví dụ như ý tưởng chúng ta cảm thấy ok á, thì chúng ta sẽ bắt đầu đưa nó vào trong Figma để xử lý lại chi tiết cũng như là chuyển hóa thành component. Thì mình nghĩ là cái khâu đó, từ ví dụ như các bạn đã có một cái system sẵn rồi mà các bạn muốn làm cho nó nâng cao nữa, thì tất nhiên chúng ta sẽ tốn nhiều thời gian hơn để config. Nhưng mà đối với các bạn freelancer hay là cụ thể như là chúng ta muốn đánh nhanh đó, thì chúng ta sẽ tìm cách làm sao để đưa được cái ID ok được. Chúng ta vào trong Figma tinh chỉnh lại và apply tất cả những cái style chúng ta đã có. Thì hiện tại đây mình đang khởi tạo một cái file Figma có sẵn này, sau đó mình sẽ copy cái link của nó trước. Thì cái này các bạn sẽ phải connect vào plugin để connect cái phần Figma với Codex. Thì tuy nhiên các bạn thì bản basic thì nó chỉ có rơi vào tầm 6 tool core trên tháng cho bản free thôi. Nhưng mà nếu như mà các bạn mà học ở các trung tâm mà các bạn có bản edu thì nó sẽ lợi thế hơn, là các bạn có thể tận dụng được rất là nhiều cái tính năng của bản pro. Đây, trong trường hợp này là mình đang có cả pro của Figma nên thành ra là mình phải chia sẻ cho các bạn coi. Bây giờ mình sẽ gọi Figma Generate Design, sẽ là hãy capture màn hình hiện tại. Vào file Figma. Hiện tại hồi nãy trong quá trình mình làm thì bật cái speed lên fast. Tuy nhiên thì giờ mình sẽ chuyển về mấy độ bình thường thôi, tại vì cái này nó không cần suy luận gì nhiều, thì mình xem nó sẽ chạy như thế nào ha. Thì ở đây là cái cách hiện tại khi mà mình làm khối lượng công việc tầm 5 tới 10 màn hình mà trên một cái landing page, thì mình sẽ thường có một cái PID chính, rồi chẳng hạn như là dựa trên cái style chung đó. Thì ví dụ như là một bạn design thì làm tầm 5 màn, thì các bạn nó sẽ cover kêu Claude hoặc là kêu Codex, kiểu cứ dựa chung vào một cái và tạo ra 5 cái màn thiết kế ok. Sau đó thì lại capture từ thành phẩm của Claude Codex vào trong Figma rồi lại tổ chức trên đó. Mà cái này nó buồn cười hơn một chỗ là khi mà khách hàng người ta nhận cái file Figma, người ta lại connect Figma lại, Figma với code lại để thiết kế sát như cái Figma. Thì mình mong là mình sẽ tìm được cái cách để làm sao để có thể thành phẩm bàn giao nó cắt được cái file, nó giảm được Figma nhiều nhất có thể các bạn. Thì mình cũng sẽ có một cái video làm sao để chia sẻ việc là cái vị trí của Figma trong cái giai đoạn hiện tại là như thế nào. Các bạn đợi một chút ha. Hiện tại chưa có gì.